Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một mẫu túi mới từ ứng dụng họa tiết mũi ngoặc trước ngoặc sau, tạo thành hình dạng cánh như cánh trong chóng như thế này. Mẫu túi này sau khi hoàn thiện xong thì các bạn sẽ có kích thước như sau. Một chiều là 14 cm, đáy của nó là khoảng 7 cm. Để làm mẫu túi này thì nguyên liệu các bạn cần gồm 2 cuộn sợi dệt. Đây, sợi dệt như thế này, 2 cuộn nhé. Một cặp đê, một cặp càng cua, một khoen tăng giảm, một cặp nút hít, canvas 2 tấm, vải lót, và canvas vuông. Dụng cụ ở đây mình sử dụng là kim móc 2.5, kim khâu len, chỉ cùng màu và kéo. Rồi sau đây mình sẽ hướng dẫn cụ thể cho các bạn từng bước làm mẫu túi này nhé. Đầu tiên các bạn sẽ tạo cho mình số móc xích là 4. Sau đó các bạn đâm kim vào móc xích thứ hai, quên, móc xích thứ tư tính từ kim, nghĩa là móc xích đầu tiên, và mắc vào đây cho mình thêm 11 mũi kép. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Như vậy tính cả cái 3 móc xích đầu tiên các bạn tạo thì bây giờ các bạn đã có 12 mũi kép rồi nhé. Bây giờ các bạn sẽ không kết thúc hàng bằng mũi trượt mà các bạn sẽ tiếp tục móc cho mình. Các bạn lấy sợi lên kim, mắc cho mình một mũi kép ngoặc trước. Đấy. Cái chỗ 3 móc xích này các bạn đâm kim vào đây. Đâm kim ngay cái chỗ đoạn sợi ấy. Này. Cái đoạn thân gọi là thân của cái mũi ấy. Các bạn kéo vô đây để mắc một mũi kép ngoặc trước. Xong các bạn lên kết thúc kép như bình thường. Làm thêm một lần nữa. Có nghĩa ở hàng này mũi chân các bạn sẽ móc cho mình 2 mũi kép vào. Chân này là mũi kép ngoặc trước thì chân kế tiếp sẽ là mũi kép ngoặc sau. Đây các bạn đâm kim từ sau. Đó.
bạn cứ móc như vậy cho đến khi hết hàng nhé. Đây, sau khi móc xong hàng đầu tiên, móc xong hàng đầu tiên này, các bạn sẽ thấy các bạn được 6 cụm nổi lên này. 1, 2, 3, 4, 5, 6 và 6 cụm chìm ở đằng sau. Đây. Cái cụm chìm cuối cùng nó sẽ nằm xích lên cao này, các bạn thấy không? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mà các bạn đừng lo, tí nữa các bạn này vào cân vát ấy, thì nó sẽ tròn lại thôi. Rồi bây giờ bạn nào mà không chắc chắn ở chỗ này thì có thể sử dụng sợi để đánh dấu. Đánh dấu điểm bắt đầu và điểm kết thúc để cho các bạn dễ làm hơn thôi. Rồi bây giờ hàng tiếp theo, cái này rất là dễ các bạn. Cứ chân đầu tiên này, trong hai chân ngoặc trước này, thì chân đầu tiên các bạn móc cho mình 2 mũi kép ngoặc trước. Xong, chân kế bên các bạn sẽ móc cho mình 1 mũi kép ngoặc trước. Tương tự với kép ngoặc sau, các bạn thấy có 2 mũi kép ngoặc sau này, thì chân đầu tiên các bạn móc cho mình vào đây 2 mũi kép ngoặc sau. Chân tiếp theo móc 1 mũi kép ngoặc sau. Đó, các bạn lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Hàng tiếp theo sau khi móc xong, hàng 3, đây là hàng 3 nhé. Chúng ta lên hàng 4, làm tương tự như hàng 3. Mũi đầu tiên của cụm chân trước hoặc chân sau thì các bạn móc 2 mũi chân trước hoặc chân sau vào. Các chân còn lại, mỗi chân một mũi, ngoặc trước hoặc ngoặc sau. Ở đây sẽ là ngoặc trước. Tiếp theo đến đằng sau này là ngoặc sau. Móc như vậy cho đến khi hết hàng. Bây giờ chúng ta lên hàng 4, lên hàng 5 chứ. Xong hàng 4 rồi nhé các bạn. Lên hàng 5 các bạn cũng móc tương tự. Chân đầu tiên.
là 2 mũi kép ngoặt trước, các chân còn lại là mỗi chân một mũi kép ngoặt trước. Chân đầu tiên 2 mũi kép ngoặt sau, các chân còn lại là mũi kép ngoặt sau, và hàng 5 này sẽ là 3 chân. Trong cứ một cụm này sẽ có một chân móc 2 mũi kép và 3 chân móc 1 mũi kép. Cứ móc như vậy cho đến khi hết hàng nhé các bạn. Xong hàng 5, bây giờ chúng ta sẽ lên hàng 6. Các bạn tiếp tục móc như các hàng bên dưới. Cứ móc như vậy cho đến khi hết hàng 6. Xong hàng 6, bây giờ lên hàng 7. Chân đầu tiên 2 mũi kép ngoặt trước và một chân. 5 chân còn lại mỗi chân một mũi kép ngoặt trước. Các bạn cứ móc như vậy cho đến khi được một tấm móc vừa với tấm canvas. Có thể lên hàng 7 thì cứ hết hàng 7, xong rồi lên hàng 8 cứ chân đầu tiên 2 mũi kép ngoặt trước vào chân một chân, xong rồi trong cái cụm đấy thì các chân còn lại sẽ móc mỗi chân một mũi kép ngoặt trước, tương tự với cụm ngoặt sau cũng vậy.
hai chân đầu tiên, một chân đầu tiên là 2 mũi kép ngoặc sau, các chân còn lại là mỗi chân 1 mũi kép ngoặc sau. Các bạn móc đến khi được tấm móc to như thế này. Đây. Ở đây thì tấm móc này mình móc 10 hàng tất cả. Sau khi móc xong 10 hàng thì mình sẽ nẹp vào canvas. Ở đây tấm canvas mình sử dụng là tấm canvas nhỏ. Có kích thước khoảng 14 cm rưỡi. Bạn nào muốn móc túi to hơn thì cứ móc lên đến khi đạt được đến cái đường kính mà mình mong muốn nhé. Ở đây sau khi móc xong hàng thứ 10 ấy, thì mình đếm được trên tấm canvas là 122 ô canvas nhỏ như thế này. Còn ở tấm móc sẽ có 120 mũi đơn. Cho nên khi mình nẹp thì ở hai đầu mình sẽ nẹp một mũi đơn ở trên tấm móc vào hai chân của canvas để cho nó cân bằng. Còn gọi là tất cả các ô canvas còn lại đều là một chân một mũi đơn hết. Thì mình sẽ được tấm canvas đã nẹp như thế này. Sau khi nẹp xong mình sẽ khâu lót. Đây mình đang khâu lót dở. Như các bạn đã thấy canvas để mình nẹp vào đây. Sau khi tấm móc đã nẹp canvas thì kích thước của nó khoảng 15 cm. To hơn canvas khoảng nửa cm nhé.